Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Xin chào mọi người, mình là Hải Thố. Lâu lắm rồi mình không viết tiểu thuyết bí ẩn. Vì vậy hôm nay mình sẽ làm điều đó. Lần này mang đến cho mọi người một câu chuyện mang tên 7 nhân chứng. Cuốn tiểu thuyết này có tổng cộng 100.000 từ. Tác giả là Nishimizu Kintaro, là một tiểu thuyết gia bí ẩn nổi tiếng của Nhật Bản. Bởi vì tác phẩm của ông ấy luôn có lý luận và lập luận sắc bén. Là người đầu tiên đưa ra lý luận này. Trong sự nghiệp của mình, nhận được nhiều giải thưởng văn học lớn. Năm 1963, ông giành được giải thưởng người mới tài năng trong mảng tiểu thuyết bí ẩn. Đến năm 2017, tác phẩm thứ 600 của Nishimizu Kintaro chính thức được xuất bản. Điều này cũng cho thấy sự sáng tạo đáng kinh ngạc của ông ấy. Nishimizu Kintaro qua đời vì bệnh tật vào ngày 3 tháng 3 năm 2022, ở tuổi 91. Bởi vì tiểu thuyết dài, làm thành video đương nhiên cũng tương đối dài, cho nên mình sẽ làm thành 3 video, mỗi video từ khoảng nửa giờ đến 1 giờ. Câu chuyện này được chia thành 3 phần. Hôm nay là phần đầu tiên của câu chuyện chính thức. Các phần sau đó sẽ được Hải Thố giới thiệu tới các bạn sau. Các tác phẩm khác của Nishimizu Kintaro như Vụ án giết người ở nhà ga, Vụ án giết người Harpamon. Vậy giờ chúng ta sẽ không dài dòng nữa. Hải Thố sắp khởi hành rồi. Bạn nào thích đọc tiểu thuyết dài tập, hãy tag bạn bè vào video, nhấp vào like để mua vé khởi hành cùng mình nhé. Hãy bắt đầu câu chuyện ngày hôm nay ngay bây giờ. Phòng cảnh sát hình sự hiện đang tìm kiếm Ishikawa, bị người đánh bất tỉnh trên đường phố. Sau đó bị bắt cóc. Khi tỉnh lại, hắn phát hiện ra mình đã bị bắt cóc. Cùng 7 người nữa. Ngoài ra, môi trường xung quanh họ cũng rất giống đã được đặc biệt sắp xếp. Trông như chỉ có trong phim. Ở đây chúng ta phải giới thiệu một chút. 7 người bị bắt cóc bao gồm Yamaguchi, Okamusa, Chidiyoshiko, Hinomitsuhiko, Fumiko, ông Kobayashi và bà Endo. Giới thiệu chi tiết, hãy bắt đầu với chàng trai trẻ Yamaguchi. Anh ta đeo một cặp kính gọng đen rất cao. Đang học lại năm thứ 2 đại học. Trông có chút thanh lịch. Người thứ hai là nam trung niên Okamusa. Anh ấy mặc bộ đồ rất đẹp, đeo thắt lưng. Anh ấy là phó chủ tịch chi nhánh N của Ngân hàng Trung ương. Ngồi trong cùng chiếc xe là một nữ nhân viên cùng ngân hàng với anh ta, Chidiyoshiko. Tuy nhiên, lý giải nguyên nhân tại sao hai người lại ngồi trong cùng một chiếc xe, anh ta cũng không biết. Theo anh ta bị tấn công khi đang ở một mình. Người thứ ba bị bắt cóc tất nhiên là Chidiyoshiko. Cô ấy là một phụ nữ xinh đẹp 28 tuổi. Hiện vẫn đang trong tình trạng hôn mê. Có một chiếc túi Gucci bên cạnh cô ấy. May mắn thay, bây giờ cô ấy chỉ bất tỉnh. Các chỉ số quan trọng vẫn rất ổn định. Người thứ tư bị bắt cóc là một người đàn ông trẻ tuổi. Tên là Hinomitsuhiko. Anh ấy là một nhiếp ảnh gia tự do. Theo lời anh ta kể, anh ta cũng bị người đánh ngất đi. Sau khi thức dậy đã thấy mình ngủ trên một chiếc Honda. Bản thân anh ấy cũng có một chiếc xe tương tự. Nhưng bây giờ chiếc xe này không phải của anh ấy. Người thứ 5 bị bắt cóc là bà chủ của một quán bar. 37 tuổi, tên là Fumiko. Bên cạnh đấy, còn có một ông già nhỏ nhắn. Fumiko nói ông già này gọi là Kobayashi. Là khách thường xuyên đến quán bar của cô ta. Vì vậy, có thể hiểu rằng, ông Kobayashi này chính là người bị bắt cóc thứ 6. Người thứ 7 bị bắt cóc cuối cùng là một bà già ở cửa hàng trái cây. Tên là Endo.
Bà chủ quán bar Fumiko nói. Bà già này có chút kỳ cục. Cửa hàng trái cây mở ngay cạnh quán bar. Nhưng bà lão dường như rất khinh thường Fumiko. Cũng không biết nguyên nhân là gì. Nói đến đây, mọi người có thể cũng phát hiện ra một vấn đề. Những người bị bắt cóc dường như có một vài quan hệ với nhau. Vâng, thực tế, 7 người này, tất cả đều là nhân chứng của một vụ giết người năm ngoái. Sau vụ án, họ được yêu cầu làm chứng. Và mọi người đang ở đây cũng được sắp xếp như vụ giết người năm ngoái. Nó trông như thế nào khi nó xảy ra? Ở đây ngoại trừ Ishikawa, chỉ có 7 người bị bắt cóc. Phía trước là một con đường mới mốt măng, có nhiều ngôi nhà xếp lộn xộn. Ngã tư có đèn đỏ. Đi ra ngoài là đồng cỏ tươi tốt. Vị trí đèn giao thông dọc theo ngã tư. Đến đây, có thể nhìn thấy một ngôi nhà bằng gỗ. Đây là một quán bar nhỏ. Bà chủ quán bar Fumiko nói. Quán bar này giống hệt như cái mà cô ấy đang bán. Có một tòa nhà 3 tầng đối diện quán bar. Tầng 1 của tòa nhà này là nhà kho. Tầng 2 và tầng 3 là căn hộ cho thuê. Yamaguchi nói, cậu sống trong căn phòng đầu tiên trên tầng 3. Điều khiến người ta thắc mắc là đồ đạc trong phòng cũng giống hệt như nhà của Yamaguchi. Cuối cùng, cửa hàng trái cây do bà Endo mở cũng thật sự nằm ở bên cạnh quán bar của Fumiko. Rõ ràng, bọn bắt cóc đã bố trí con phố này một cách cẩn thận. Sau đó đem các nhân chứng vụ án ở hai bên đường vào thời điểm đó. Tất cả đều bắt cóc tới đây. Nhưng tại sao hắn lại làm vậy? Hiện tại đây vẫn là một bí ẩn. Bây giờ, 8 người bị bắt cóc. Tất cả tụ tập trong quán bar. Yamaguchi tìm thấy một cái gì đó ở đây. Trên tờ báo năm ngoái, có tin tức về vụ giết người đó. Trên đó có 2 bức ảnh. Một là của nạn nhân. Người này tên là Sekizo Kinoshita. Người còn lại là thủ phạm. Người này tên là Nobuo Seki, 21 tuổi. Trước khi vụ án xảy ra, Seki đang uống rượu trong quán bar của bà chủ Fumiko. Hắn và nạn nhân cùng uống rượu ở đây. Vì một chuyện nhỏ mà có xảy ra tranh cãi. Lúc đó dưới sự hòa giải của bà chủ Fumiko, hiện trường đã được kiểm soát. Sau khi rời khỏi quán bar, cơn giận của Seki lại bùng lên. Hắn và Sekizo lao vào đánh nhau. Cuối cùng, Seki dùng một lưỡi dao. Con dao dài khoảng 15 cm, đâm chót Sekizo từ phía sau. Đây là những gì đã xảy ra. Sau chuyện này, chàng trai trẻ Seki bị phán tội. Trên báo còn có viết về anh ta. Seki không có nghề nghiệp cố định. Có tiền án về một vụ cướp. Không có chỗ ở cố định. Chỉ giới thiệu ngắn như vậy thôi. Sơ yêu lý lịch của Sekizo thì ngược lại. Ông là giám đốc kinh doanh đời thứ 3 của Super Gia Đức. Ở nhà có vợ và con gái. Vụ việc xảy ra khi người vợ 32 tuổi. Con gái vừa tròn 4 tuổi. Nạn nhân và thủ phạm là hai người hoàn toàn khác nhau. Nhưng hai người này lại rất phù hợp với quan điểm của mọi người. Có quá ít thông tin có thể tìm thấy trong quán bar. Mọi người quyết định ra ngoài tìm cách khác. Cuối cùng không tìm ra gì. Đây là một hòn đảo biệt lập. Trên đảo ngoại trừ khu vực đường phố được bố trí này, chỉ có cỏ dại ở khắp mọi nơi. Lịch của quán bar cũng là năm ngoái. Có vẻ như kẻ bắt cóc cố tình muốn mọi người nhớ lại ngày xảy ra án mạng năm ngoái. Buổi tối, 5 trong số 6 đèn đường trên đường sáng lên. Còn một cái nữa không sáng. Đây không phải là sai lầm của bọn bắt cóc. Đó là khi vụ giết người xảy ra vào năm ngoái, có một đèn đường bị hỏng. Vụ giết người xảy ra dưới ngọn đèn đường bị hỏng.
Nơi đó rất tối. Khi trời tối giờ, mọi người lại tụ tập ở quán bar. Yamaguchi mang tới một đống truyện tranh từ nhà mình. Kẻ giết người thậm chí còn biết ở nhà cậu ấy có rất nhiều truyện tranh. Những chi tiết như vậy đều biết. Thật đỉnh. Cậu ấy nói đây là năm thứ 2 cậu ấy trở lại trường. Nhưng có vẻ anh ta không hề lo lắng về điểm số. Ishikawa không nghĩ nhiều. Chắc là Yamaguchi được cha mẹ chiều chuộng lớn lên. Bà già Endo ở cửa hàng trái cây mang theo một chiếc ghế nhỏ. Một mình ngồi ở bên cạnh. Bà ta có vẻ khó tính. Bà chủ quán bar Fumiko cất lời. Tôi đã nói với mọi người rồi. Bà Endo và con dâu không hợp nhau. Khi vụ án xảy ra, con dâu cãi nhau với bà và về nhà mẹ đẻ. Con trai bà Endo đi đón con dâu. Vì vậy, ở nhà lúc đó, chỉ có một mình bà Endo đang xem cửa hàng. Nhiếp ảnh gia Hino chụp ảnh khắp nơi cả ngày. Giờ cũng mệt. Hắn để máy ảnh sang một bên, nhấm nháp whisky. Ishikawa nhìn đồng hồ đeo tay. Đã hơn 11 giờ rồi. Theo báo cáo lúc đó, thời điểm xảy ra án mạng đúng 1 năm trước là lúc 0:30 sáng, hắn ta có một linh cảm kỳ lạ. Hình như có chuyện gì đó sắp xảy ra. Lúc hắn đang nghĩ như vậy, đột nhiên có một tiếng súng lớn từ phía sau quầy quán bar. Thời gian như ngừng lại, hắn phản xạ có điều kiện mà đưa tay vào túi quần áo bên trong. Lúc này mới nhớ ra, hắn đã để lại súng ở sở cảnh sát. Những người khác cũng hoảng sợ. Họ cẩn thận bước ra khỏi quán bar. Thì thấy một người đàn ông lớn tuổi với một khẩu súng ngắn. Người này cao và khỏe. Hắn tự nhận hắn là cha của hung thủ trong vụ án năm ngoái. Đồng thời hắn cũng bắt cóc mọi người. Lên trên đảo, hắn là Sasaki. Chúng ta sẽ gọi ông ta là ông Sasaki. Ông Sasaki ở tuổi 46. Ly hôn với mẹ của Seki. Lúc đó, Seki 14 tuổi. Nguyên nhân chia tay là do hai vợ chồng chênh lệch tuổi tác quá lớn. Ông Sasaki lớn hơn mẹ của Seki 20 tuổi. Sau đó, ông Sasaki đến Bergersin để kiếm sống, trở thành một nông dân. Sau đó ông muốn trở về quê hương, tìm kiếm Seki và người mẹ của Seki. Nhưng lại phát hiện Seki đã trở thành kẻ giết người. Ông Sasaki, ông muốn làm gì cho Seki Nobuo? Nếu có thể đợi đến khi Seki ra tù, sau đó đưa đến Bergersin để chăm sóc thì tốt. Nhưng sau khi Seki vào tù, không lâu sau thì bị bệnh chết. Vì vậy, bây giờ, điều duy nhất ông Sasaki có thể làm cho Seki đó là điều tra lại vụ án. Hắn muốn chứng minh Seki vô tội. Bởi vì theo như ông ấy biết, Seki chưa bao giờ nhận tội. Lúc ở trong tù cũng liên tục kêu oan. Vậy, ông Sasaki tin rằng Seki vô tội. Để chứng minh điều đó, ông đã bắt cóc 7 nhân chứng lên đảo. Hy vọng mọi người có thể nói lại những gì đã xảy ra. Còn việc bắt cóc Ishikawa là muốn hắn làm nhân chứng. Trong mắt ông Sasaki, cảnh sát xử lý vụ án của Seki Nobuo vào thời điểm đó, và cả thẩm phán nữa đều chưa thật sự hiểu rõ vụ án, mà cảnh sát Ishikawa thì khôn ngoan và đáng tin cậy hơn nhiều. Vì vậy, ông ta muốn những nhân chứng này, thời gian như bị bóp nghẹt. Ông Sasaki dùng súng uy hiếp mọi người quay trở lại quán bar. Nhân chứng đầu tiên lên làm chứng là bà chủ quán bar Fumiko và ông khách Kobayashi. Lúc đó Fumiko đang ở sau quầy quán bar. Khi Seki đến quán bar, Kobayashi đã uống rượu ở quán bar rồi. Ông già tên Kobayashi này là khách thường xuyên của quán bar. Ông đã bước sang tuổi 60 vào tháng 4 năm ngoái. Bây giờ ông ấy đã nghỉ hưu. Lương thôi việc là 7,5 triệu yên. Đổi lại 32 năm làm việc. Lương thôi việc 7,5 triệu không phải là quá cao.
Nhưng khi vụ án xảy ra vào năm ngoái, ông Kobayashi vẫn là nhân viên của công ty bất động sản, không nghỉ hưu. Ông ta giải thích, vì vậy, tiền thôi việc của ông ta không liên quan gì đến vụ án. Ông Sasaki không đi sâu vào vấn đề này. Hắn để Fumiko và ông Kobayashi tiếp tục hồi tưởng lại tình huống ở quán bar đêm đó. Hóa ra 6 năm trước, vợ của Kobayashi đã qua đời. Con gái duy nhất đã kết hôn ở Hokkaido. Kobayashi sống một mình, rất cô đơn. 5 giờ tan làm, khoảng 6:30 đến 7:00 sẽ đến quán bar uống rượu. Đêm xảy ra án mạng cũng vậy. Bình thường ông ta ở lại 1-2 tiếng là về. Nhưng vào đêm xảy ra án mạng, Kobayashi đã ở trong quán bar 5 tiếng đồng hồ. Theo lời ông ấy, bởi vì hôm đó Seki và Sekizo say xỉn, tranh cãi với nhau. Ngay cả con dao cũng lấy ra. Ông Kobayashi lo lắng bà chủ một mình không xử lý được nên vẫn chưa rời đi. Lời nói của Kobayashi đã kết thúc. Tiếp theo, bà chủ Fumiko làm chứng rằng nạn nhân Sekizo lúc 9:30 đến quán bar. Hắn không phải là khách thường xuyên ở quán bar. Đêm đó là lần đầu tiên hắn đến. Hắn đến một mình. Quán bar của Fumiko được trang trí bình thường, không phải loại nơi mà những người ưu tú thường đến. Kobayashi lúc này nói thêm, nạn nhân dường như có bảo mình ngồi taxi đi ngang qua, đột nhiên cảm thấy khát, nên vào uống chút. Sau khi nạn nhân bước vào quán bar và ngồi xuống cách Kobayashi một chỗ, hắn gọi rượu whisky trộn nước. Người này hình như không thích nói chuyện lắm, cũng không nói chuyện với Kobayashi. Việc hắn là người tổng giám đốc của Super Giant cũng đều là sau khi xảy ra chuyện đọc báo mới biết. Đối với Seki, hắn đến quán bar vào khoảng 10:40 tối. Hắn ngồi ở giữa ông Kobayashi, bên cạnh nạn nhân. Lúc đó, hình như hắn đã uống rượu ở nơi khác rồi. Trong hơi thở có mùi cồn. Seki cũng uống rượu whisky trộn nước. Seki và nạn nhân đã xảy ra cãi nhau. Lúc đầu chỉ là tranh luận xem vai có chạm vào nhau không. Sau đó Seki đột nhiên mắng người. Mắng chửi rồi còn móc ra một con dao từ trong túi. Fumiko liền vội vàng tiến lên làm hòa. Ông Sasaki nghe đến đây, lấy ra một con dao gấp từ trong túi. Fumiko quan sát một chút, rồi nói, lúc đó Seki lấy một con dao như vậy. Ông Sasaki đã đặt câu hỏi. Nếu Seki Nobuo thật sự lấy ra lưỡi dao ra và khua nó, Fumiko thật sự dám tiến lên giảng hòa sao? Hay bà chủ quán đây đang dùng cách nói cường điệu mọi việc lên? Thực ra lúc đó, Seki không hề lấy dao ra. Fumiko đã thừa nhận. Ông ấy nói đúng. Lúc đó, Seki cầm dao bằng tay phải, nhắm đầu dao vào Sekizo, đe dọa đối phương, nếu còn lằng nhằng, tôi sẽ đục một lỗ trên người anh. Tất nhiên là nói vậy nhưng hắn cũng không thật sự động thủ. Sau khi Fumiko vào hòa giải, án nhân đã xin lỗi. Anh ấy nói nếu tôi làm anh khó chịu thì xin hãy bỏ qua cho. Còn Seki lại không xin lỗi. Lúc đó hắn có tội. Cuối cùng, Fumiko lấy dao từ tay Seki đi, đặt ở trên quầy quán bar. Seki cũng không phản kháng. Lúc đó là khoảng 10 giờ rưỡi. Lại qua nửa tiếng nữa, nạn nhân Sekizo đã rời đi. Seki sau đó cầm dao đi ra ngoài. Nói đến đây, Fumiko có chút tức giận hỏi mọi người, có muốn uống một ly không? Dù sao thì những loại rượu này cũng miễn phí, không uống thì phí. Mọi người đều có chút kiềm chế, chỉ có Nhiếp Ảnh Gia muốn một ly rượu rum gừng. Rượu vừa đến tay, anh ta đã uống hết rồi. Nhìn khuôn mặt trẻ trung của Nhiếp Ảnh Gia, có lẽ chàng trai trẻ này đang cố lừa dối mọi người. Hắn dường như là muốn thể hiện rằng bản thân rất thoải mái.
Nhưng quá phóng đại ngược lại có chút không tự nhiên. Người này có lẽ rất hèn nhát. Hắn cố tình uống rượu để che giấu điều đó. Ngay lúc đó, ông Sasaki lại cầm súng lên. Hắn ép hỏi ông Kobayashi. Lúc Seki cãi nhau với Sekizo, Fumiko đến ngăn lại rồi. Vậy Kobayashi đang làm gì? Kobayashi nói lúc đó ông ta cũng đang uống rượu. Không có ra ngăn cả. Ông ta cảm thấy loại chuyện này để phụ nữ ra mặt sẽ tốt hơn. Mà bà chủ Fumiko cũng nghĩ giống như ông Kobayashi. Đơn giản giải quyết tranh chấp mà thôi. Nhưng điều này thật kỳ lạ. Rõ ràng là tranh cãi trong quán bar đã lắng xuống rồi. Sau khi Seki rời đi, tại sao lại đột nhiên rớt chót Sekizo? Về vấn đề này, Kobayashi có một số ý kiến riêng. Ông ta nói sau khi Seki bị bắt, tìm thấy ví của nạn nhân Sekizo trên người. Cho nên hắn rất có thể là vì tiền mà giết người. Trên giấy hòa giải của cảnh sát cũng đã viết điều này. Seki bị bắt lúc ở khách sạn tình nhân cách hiện trường khoảng 800 mét. Lúc đó hắn cầm ví của nạn nhân. Trong túi có 13.500 tệ tiền mặt. Nhưng trong phiên tòa, Seki đã phủ nhận điều này. Thẩm phán nghĩ rằng hắn ta đang nói dối. Thêm vào đó, Seki có tiền án cướp. Lúc ở quán bar, nạn nhân Sekizo đã từng lấy ví ra trả tia. Seki Nobuo có lẽ là lúc này lòng tham trỗi dậy, nên đã theo dõi nạn nhân để thực hiện vụ cướp. Cảnh sát và thẩm phán đều nghĩ vậy. Cuối cùng, Seki bị kết tội. Đối với điều này, ông Sasaki, cha của Seki, cất lời. Hắn nói Seki cao 1m8, cân nặng 78 kg, chưa từng tập đấm đá. Bị hại Sekizo mặc dù cao, nhưng rất cày. Sở thích của hắn là đọc sách và chơi mặt trược. Rõ ràng là không mạnh lắm. Seki có tiền án cướp bóc. Nói cách khác, nếu hắn muốn cướp tiền, thì cũng không cần phải dùng đến dao. Chỉ cần hạ gục nạn nhân, sau đó cướp tiền là được rồi. Đó là những gì hắn đã làm trong vụ cướp trước đó. Kobayashi nói, có lẽ là do nạn nhân chống cự, cho nên Seki mới động thủ giết người. Cũng không đúng. Ông Sasaki phản bác rằng nạn nhân bị đâm từ phía sau. Nếu vì nạn nhân kháng cự nên mới giết người, chắc chắn sẽ có những vết thương khác trên nạn nhân. Nhưng nạn nhân này chỉ có một vết thương ở phía sau. Câu hỏi này tạm thời không có câu trả lời, chỉ có thể kết thúc tại đây. Còn một điểm đáng ngờ nữa, ở bà chủ Fumiko. Ông Sasaki hỏi Fumiko. Trong quán bar, Seki và nạn nhân Sekizo có tranh chấp. Fumiko, sau khi lấy con dao khỏi tay Seki, vì sự an toàn, chắc là để dao ở bên dưới quầy quán bar. Vậy tại sao Seki lại phải lấy dao đi? Chỉ để xông ra ngoài giết người thôi. Đúng vậy, một câu hỏi hay, Fumiko. Là nghi nguy công muốn vụ án xảy ra trong quán bar. Bởi vì nếu có chuyện gì xảy ra, kinh doanh sẽ bị ảnh hưởng. Từ góc độ này, Fumiko nên giấu con dao của Seki đi mới đúng. Fumiko hơi xấu hổ. Cô ta thừa nhận chuyện này là mình làm sai. Còn lúc đó, sao lại để con dao trên quầy quán bar? Cô ta cũng không nhớ. Ông Sasaki nói chuyện này không đúng. Vì trước vụ bắt cóc này, ông ta thuê thám tử điều tra nhân chứng người thân bị bắt cóc. Biết được Fumiko trước đây nợ 3 triệu. Quán bar cũng đã được dùng làm tài sản thế chấp. Tất nhiên, số tiền này đã được trả lại sau đó. Nhưng, Fumiko lấy đâu ra 3 triệu để trả lại số tiền này?
Ông Sasaki lại nhìn Kobayashi. Dưới sự ép buộc của ông ta, ông Kobayashi và bà chủ Fumiko đành phải thừa nhận là ông Kobayashi lấy ra từ tiền thôi việc của mình 3 triệu, giúp bà chủ Fumiko trả lại Tie. Về lý do ông ta làm vậy, đó là việc riêng của họ. Kobayashi hiện đang độc thân, Fumiko cũng độc thân. Cho dù hai người có tình cảm, cũng không liên quan gì đến người ngoài. Ông Sasaki gật đầu, ông ấy đồng ý chuyển sang giai đoạn tiếp theo. Ông ta yêu cầu mọi người rời khỏi quán bar, đi ra ngoài đường. Theo phó giám đốc chi nhánh của Ngân hàng Trung ương, Okamusa và Chidi Yoshiko, theo như lời khai của Chidi Yoshiko, khi vụ án xảy ra, Okamusa đang lái xe đưa Chidi Yoshiko về nhà. Bị cáo Seki chạy trước xe của họ. Vừa tới nơi đã vội vàng phanh lại. Họ nhìn thấy một con dao ở tay phải của hắn ta. Hình như hắn ta đứng ở bên kia đường. Bây giờ, ông Sasaki muốn nghiệm chứng lại lời khai của Okamusa và lời khai của Chidi Yoshiko. Vì vậy, ông để hai người đi đến chỗ chiếc xe đỗ trên đường, bên cạnh chiếc xe màu bạc. Những người khác cũng phải đến bên cạnh xe. Sasaki bảo Okamusa kiểm tra xem chiếc xe này và của anh ta có khác nhau không. Okamusa ngồi ở ghế lái. Bên trái, lại để Chidi Yoshiko ngồi trên ghế phụ. Qua một lúc, anh ta nói, chiếc xe này về cơ bản giống với của anh ta. Nhưng anh ta không có loại bùa hộ mệnh này trong xe. Ông Sasaki lại hỏi Chido có ý kiến gì không. Chidi Yoshiko vẻ mặt lạnh lùng nói, cô ta cảm thấy chiếc xe này không có gì khác biệt. Đêm xảy ra án mạng 1 năm trước. Bởi vì giờ ta làm rất muộn, cho nên Okamusa đã đưa Chidi Yoshiko về. Họ đi qua ngã tư và đến đây. Không dừng lại ở ngã tư, bởi vì đèn xanh nên trực tiếp đến đây. Ông Sasaki nghe vậy liền nói, người Nhật thường dừng xe chờ đèn đỏ thì sẽ tắt luôn đèn pha đi. Nhưng nếu không đợi đèn đỏ, vậy thì đèn xe hẳn là luôn sáng. Anh ta bảo Okamusa bật đèn xe lên. Sau đó hỏi Okamusa, lúc đó trong xe có bật radio không? Nếu mở thì cũng phải mở. Lúc này Chidi Yoshiko nói, lúc đó radio hẳn là đã bật. Cô ta đưa tay bật công tắc radio trên xe. Okamusa nói lúc đó họ đã lái xe đến đây như này, qua khoảng 10 cái ngã tư. Đến gần đây, rồi bỗng nhìn thấy một bóng người đột nhiên lao ra. Vì vậy, Okamusa đang đi đã nhấn phanh khẩn cấp. Sau này mới biết, cái bóng người kia chính là Seki. Trong lúc nói chuyện, Chidi Yoshiko lúc nào cũng căng thẳng, khuôn mặt vô cảm. Điều này làm cho người xem cảm thấy lạ lùng. Ishikang thấy có chút kỳ lạ, bởi vì từ đầu đến giờ, đã lâu rồi, mặc dù mọi người phải đối đầu với ông Sasaki đang cầm súng săn, En vẫn còn sợ hãi. Nhưng khi biết đối phương chỉ muốn trả lại công bằng cho con trai, sẽ không giết người bừa bãi, về mặt cảm xúc cũng sẽ có chút thư giãn. Chỉ có Chidi Yoshiko không như vậy. Ishikawa luôn cảm thấy Chidi Yoshiko ngoài việc sợ súng như mọi người thì vẫn còn sợ những thứ khác. Tiếp theo đó, Okamusa yêu cầu mọi người chú ý để bắt đầu mô tả tình hình đêm đó. Hắn nói, đêm xảy ra án mạng không khác gì hôm nay. Hắn nhớ trên đường cũng có một cái đèn đường bị hỏng. Nhưng vì khoảng cách từ đây cách nhà của Chidi Yoshiko còn hơn 100 mét nữa. Vì vậy nên họ lái xe về phía trước một chút nữa, để Chidi Yoshiko xuống xe. Ngày hôm sau, khi cảnh sát đến điều tra, Okamusa mới nhớ lại. Hôm qua có một người đàn ông đột nhiên xông ra. Hắn mới nhận ra người đàn ông đó đã giết người. Sau khi nghe xong câu chuyện, ông Sasaki lập tức đưa ra câu hỏi. Anh nói thế là không đúng. Theo như ông ta biết, đêm đó, cách đây khoảng 50 mét trên đường phía trước, có một chiếc xe bán đồ ăn nhanh.
Theo lời khai của người đàn ông lái xe bán đồ ăn nhanh, lúc đó anh ta đậu xe trực tiếp trên đường. Con đường này không rộng rãi. Nếu như Okamusa lái về phía trước khoảng 100 mét, để Chidiushi Câu xuống xe, anh sẽ không đậu xe được. Tôi quên nói. Lúc đó có một chiếc xe bán đồ ăn nhanh. Okamusa vội vàng đổi giọng. Anh ấy nói anh ấy đã đi vòng quanh khi lái xe. Anh ta vừa quên mất chuyện này, bây giờ mới nhớ ra. Kết quả giọng nói vừa dứt, ông Sasaki bật cười. Okamusa đột nhiên hiểu ra, không có xe bán đồ ăn nhanh. Ông Sasaki vừa bẫy hắn. Vì vậy, lời khai của Okamusa có rất nhiều lỗ hổng. Những gì anh ta nói là không thể tin được, ngoại trừ chuyện xe bán đồ ăn nhanh. Okamusa hẳn đã nói dối nhiều thứ khác. Ví dụ Okamusa không nhớ trên đường có xe bán đồ ăn nhanh không? Nhưng anh ta lại nhớ trên đường có một cái đèn đường bị hỏng. Tại sao vậy? Có nghĩa là Okamusa và Chidiushi Câu ngồi ở ghế phụ, nhưng không nhìn kỹ tình hình trên đường. Chỉ sau khi xảy ra vụ việc mới biết được tất cả những điều này. Okamusa tái mặt. Anh ta không nói nên lời, nhưng ông Sasaki không bỏ qua cho anh ta như vậy. Sasaki tiếp tục chất vấn. Theo tình hình hiện tại có thể suy đoán, Okamusa và Chidiushi Câu rất có thể không phải vì thấy Seki cầm dao lao ra nên phanh lại, mà có thể ở thời điểm xảy ra vụ án, họ đã đậu xe ở đây, cho nên mới bị cảnh sát thẩm vấn. Và lời khai của hai người này với cảnh sát là họ thấy Seki, một tay cầm dao đột nhiên xông ra. Đây có phải là khai man không? Nếu đó là khai ma, động cơ của họ là gì? Mặc định là nói dối để che giấu sự thật. Đôi khi làm sai một việc, phải nói vô số lời nói dối để che giấu. Ví dụ như bây giờ, Okamusa và Chidiushi Câu. Chính xác thì hai người muốn che giấu điều gì? Hai người thật sự chỉ là quan hệ đồng nghiệp sao? Đối mặt với câu hỏi của ông Sasaki, Okamusa và Chidiushi Câu có chút bối rối, nhưng họ vẫn cố gắng bác bỏ. Tuy nhiên, điều này cũng vô ích. Sasaki mỉm cười và nói rằng ông ta đã điều tra. Ngân hàng đóng cửa lúc 3 giờ ngày hôm đó. Tất nhiên, ngân hàng đóng cửa không có nghĩa là công việc kết thúc. Vẫn còn rất nhiều việc phải làm sau khi đóng cửa. Nhưng theo Okamusa và Chidiushi Câu vào ngày xảy ra vụ án, đó là lần duy nhất tôi ngồi trong xe của anh ấy. Thật kỳ lạ. Bởi vì vừa rồi lúc đi cùng nhau, Chidiushi Câu trả lời, chiếc xe này, nó có giống với chiếc xe vào thời điểm xảy ra vụ án không? Chidiushi Câu nói là không có gì khác biệt. Thay vì nói là không nhớ rõ ràng. Nói cách khác, Chidiushi Câu rất quen thuộc với xe của Okamusa. Trừ phi cô ta thường xuyên ngồi xe của Okamusa. Vậy là hai người này đã có tình ý từ lâu rồi. Okamusa mặt mày đau khổ. Chidiushi Câu thì mở miệng nói, cô ta từng có quan hệ với Okamusa. Nhưng tháng tới anh ấy sẽ kết hôn với người khác. Cho nên hy vọng cô sẽ không nói ra những chuyện này. Thì ra là vậy. Ishikawa cuối cùng cũng hiểu tại sao Chidiushi Câu lại luôn đi phòng bị mọi thứ. Việc xảy ra quan hệ với sếp chắc chắn không phải là một điều tốt. Nếu điều này ảnh hưởng đến cuộc sống sau này thì tệ thật. Mọi chuyện là như thế này. Okamusa cũng phải nói thật. Hắn nói hắn có gia đình. Và Chidiushi Câu chỉ là nơi mua vui thôi. Khoảng 12 giờ đêm hôm đó, họ lái xe đến gần hiện trường vụ án. Trên đường hầu như không có xe. Các cửa hàng gần như đã đóng cửa hết. Bởi vì có một chiếc đèn đường bị hỏng, Okamusa đã tắt đèn pha và đèn trong xe. Ở gần cái đèn đường bị hỏng, ngoại tình với Chidiushi Câu. Anh ấy không nhớ họ đã ôm nhau bao lâu. Nhưng không ai trong số họ biết chuyện gì đó tồi tệ đã xảy ra.
Sau 5 phút, có thể là 10 phút, Okamusa mới lái thêm 100 mét nữa để đưa Chidi Yushiko về nhà. Sau đó hai người mới biết xảy ra án mạng. Để che giấu hành xóm ngoại tình, hai người đã ra làm chứng. Okamusa xin lỗi Seki, nhưng lại không nhịn được nói. Cho dù lúc đó anh ta nói sự thật, cũng không thể thay đổi sự thật cuối cùng. Bởi vì có quá nhiều người làm chứng. Seki đã giết người. Ông Sasaki nghe hắn nói vậy, không khỏi nổi giận, đổ lỗi cho anh ta vì ích kỷ. Mất một lúc lâu mới bình tĩnh lại. Sasaki lại hỏi Chidi Yushiko, có phải lúc đó cô ta cũng không nhìn thấy gì không? Nhưng Chidi Yushiko lại đưa ra bằng chứng khác. Chidi Yushiko nói, lúc đó khi Okamusa ôm cô ta, vô tình đập vào đầu cô ta nên Chidi Yushiko vô thức mở mắt, thấy một người đàn ông chạy qua cửa sổ. Cô ta không biết người đó có phải là Seki không, nhưng đúng là có một người đàn ông băng qua đường. Hơn nữa hình như cô ta còn nhìn thấy khuôn mặt của người kia, nhưng chỉ thoáng qua thôi. Vì vậy, không thể nhớ khuôn mặt của nhau. Sau đó, Chidi Yushiko nghe cảnh sát nói về vụ án. Trong tiềm thức nghĩ, người đó nhất định là Seki. Sasaki nói, muốn để Chidi Yushiko và Okamusa lặp lại tình huống ngày hôm đó, để xác nhận xem cô có thể nhìn rõ người bên ngoài cửa sổ không. Ishikawa nói tái hiện hiện trường thì có thể, nhưng không cần phải để hai người này diễn lại việc ngoại tình. Sao không để cô ta lên xe, nằm xuống trong tư thế được mô tả, sau đó tìm một người đóng giả Seki, người đó sẽ có thân hình tương tự và đi ngang qua cửa sổ xe, để có thể xác nhận xem lời của Chidi Yushiko là thật hay giả. Họ lập tức hành động. Chiều cao của Seki là khoảng 1m8. Vì vậy, mọi người đã chọn một người cao 1m78 để đóng vai người ngoài cửa sổ xe. Chidi Yushiko lúc đó ngồi ở ghế phụ, đặt lưng ghế xuống theo tình huống lúc đó. Ishikawa cũng làm theo tư thế lúc đó. Nằm nghiêng, Seki chạy qua cửa sổ xe. Ishikawa bước ra khỏi xe. Anh ấy nói anh ấy có thể thấy ai đó chạy qua, nhưng không nhìn thấy mặt. Thành thật mà nói, ngay cả những người thấp hơn một chút chạy qua hẳn là cũng không nhìn thấy mặt. Nhưng khi vụ án xảy ra đã muộn rồi. Khoảng 12 giờ rồi. Không có nhiều người trên con phố đó. Ngoại trừ Seki, còn ai chạy trên đường nữa? Sasaki nói, vậy cũng có thể là nạn nhân. Nhưng như vậy thời gian lại không đúng. Bởi vì Fumiko nhớ 5-6 phút sau khi Seki rời quán bar, đồng hồ trên tường mới báo giờ. Lúc đó là 12 giờ. Mà Chidi Yushiko cũng nhớ ra. 1 năm trước, cô ấy sống với chị gái và anh rể, cho nên về muộn sẽ bị hỏi. Cô ta có nhìn đồng hồ khi xuống xe. Lúc đó là 12:10. Vậy, khi người đó chạy qua cửa sổ xe, chắc là hơn 12 giờ rồi. Biểu cảm của hắn trông rất kỳ lạ. Hình như là vì chuyện không muốn bị người khác biết nhất đã bị lộ rồi. Những chuyện khác cũng không cần phải giấu nữa. Nhưng ngay cả như vậy, Okamusa và Chidi Yushiko vẫn khăng khăng. Lúc đó không biết án mạng đã xảy ra. Có thể là sau khi họ lái xe đi, vụ án mạng mới xảy ra. Bởi vì 1 năm trước, đêm đó cũng rất lạnh. Vì vậy, cửa sổ đã đóng kín. Hệ thống sưởi cũng đang hoạt động. Nhưng Okamusa, sau khi khởi động xe đã dùng vải lau cửa sổ xe, cho nên không đến mức không nhìn rõ phía trước. Okamusa hy vọng Sasaki có thể nhanh chóng thả họ ra, bởi vì ngày mai anh ấy còn có một hội nghị quan trọng. Sasaki bảo anh ta đừng mơ tưởng nữa. Ngày mai 7 giờ mới có thuyền tới. Giờ mọi người cứ ở yên trên đảo đi. Okamusa tức giận, nhưng lại bất lực. Cuối cùng cũng đến lượt nhân chứng tiếp theo.
Đó chính là Yamaguchi đã học lại 2 năm. Tầm nhìn của Sasaki chuyển sang cậu thanh niên trẻ. Được rồi, video hôm nay kết thúc ở đây trước đã. Thông qua lời khai lại của 4 nhân chứng này, chúng ta có thể thấy, họ ít nhiều đều che giấu điều gì đó. Cho nên hiện tại xem ra, mục đích chính của câu chuyện này là để tìm ra người nói thật. Tiết lộ phần giả dối trong lời nói đầy chính đáng của họ, cuối cùng ghép lại thành sự thật. Và chúng ta cũng sẽ thấy, chuyện những nhân chứng này làm chứng thường không liên quan gì đến vụ án. Họ nói dối về chuyện của họ. Nhưng so với việc xử lý bằng pháp luật, có lẽ ngược lại còn nặng nề hơn, rất phù hợp với tình huống thực tế. Tóm lại, chúng ta sẽ tạm dừng lại ở đây.